Tôi lại Con gì vậy? các bạn thấy đây ăn cam không các bạn? Đó, em nói đây ăn cam, em nói rất là thèm cam đấy các bạn. Ăn cam nó giàu vitamin C, hốt cho nó sung cho nó căng, mau chỗ lông. Rồi đây các bạn, sáng sớm là mình quay con chim hỏa tiễn của mình đang ăn sáng nè các bạn. Cam là cỡ nào ăn cũng hết đó các bạn à, một trái ăn cũng hết nữa, ăn nhanh lắm, tốc độ một miếng đó là mình nó ăn cho tầm có 50 phút là hết rồi. Này, cam trứng kiến này sáng nay hết rồi nha các bạn, chưa có kịp mua. Còn kia là chuối, tiêu, nước mó thay, sâu lớn. Bỏ đi. Tiếng hót của nó thì ở phía trước clip nó có rồi nha anh em. Em này rất mê ăn cam, rất ghiền ăn cam các bạn. Xèn qua ăn cam là đây là mama của mình và anh Hồ Văn Kỷ. Này nó tiếp tục ăn cam, những pha ăn cam rất là đẹp. Em nó còn hơi nhát nha các bạn, quay thì nó không dám hốt đâu, nhưng mà khi mình ở xa thì nó sẽ hốt. Con này bắt ở trên rừng được 2 tháng mấy nay rồi, bạn mình nó nuôi được 1 tháng. Hello, xin chào 500 anh em chơi chim thân mến nha. Thì hôm nay mình sẽ thị phạm con chim hỏa tiễn truyền của mình cho các bạn xem nha các bạn. Đợt trước mình quay clip là em nó mới có được nuôi được có 1 tháng thôi. Lần này đợt này là gần 2 tháng rồi các bạn à. Chỗ bắt đầu chỗ đốm rồi kìa. Bây giờ mình sẽ thị phạm cho các bạn xem. Đây các bạn, bây giờ mình bỏ thêm chuối cho nó nha. Này chuối này, chuối mà ở tủ lạnh để chữ ăn qua Tết nó hơi thâm. Này chuối mình để bên này. Đây cái hũ đây, còn đây là hũ sâu. Đây mình chơi nó em ăn mấy con sâu nhỏ. Thì các bạn, sâu mình nuôi trong đây nè, còn mấy con à, ăn nay mai hết rồi mua lại. Này sâu lớn nha các bạn.
Con này là con chuyền nha các bạn. Hồi bữa mình quay clip em này lên là mình lúc đó là nuôi được tháng nào, bây giờ này nuôi được gần 2 tháng rồi. Mình sẽ cho ăn 4 con thôi. Tại vì tiêu chuẩn của nó 4 con nó sẽ ăn hết, nó không có bấm mứa. Đây các bạn. Đó, ok chưa? Thủy. Đây nó ăn cái gì được các bạn. Giờ mình sẽ đưa em nó lên trên xích đu nha các bạn, cho anh em xem rõ hơn. Con số hả chị? Con chị chạy đi không chấm được không? Em nghĩ đây là đậu với quả chuột không biết ăn như vậy nó hết rồi đi là bị kẹt chưa. Có bao nhiêu đâu mà không có trái qua qua lúc sau nhà nó thấy cho thấy nó qua cái nhà được thêm ba năm chục quân mấy rồi nó bảo Đây anh em, đây là con chim họ tiễn truyền của mình nha các bạn. Con này con truyền nha các bạn.